Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm cái món nướng thịt bò hay thịt heo. Mình làm cách thế nào để cho miếng thịt bò của mình, thịt heo của mình khi nướng ra nó không có bị khô, nhất là mình nướng với cái nồi chiên không dầu. Cái món thịt nướng này bạn có thể ăn với lại bánh ướt, bánh cuốn hay là bún. Hôm nay thì mình làm nó để mình ăn với bánh cuốn. Phần cái bánh cuốn này, bánh ướt này thì mình đã có cái công thức riêng rồi. Mình tráng chảo, mình chỉ tập trung vào cái cách nướng thịt thôi. Mình sẽ xài là 400g thịt heo và 400g thịt bò. Thịt heo, thịt bò bạn là dùng cái loại thịt nào cũng được, thịt ba chỉ, thịt vai, thịt gì cũng được. Mình thì xài cái thịt nạc lưng. Thịt này thì nó cũng có mỡ ở chung quanh, chứ còn ở trong thịt thì nó không có nhiều. Thành ra nếu mà bạn gạn mỡ đi rồi thì bạn có thể là bỏ thêm dầu vô, hoặc là bạn để nguyên mỡ đó bạn nướng cũng được. Khi mình cắt thịt, mình sẽ cắt theo cái chiều thẳng gấp với lại cái miếng thịt, và cắt khoảng là 3mm chiều dày, 2,5 đến 3, đó cũng tùy. Nếu mà cái khổ miếng thịt nó nhỏ quá thì bạn cắt theo cái kiểu trên màn hình như vậy. Xong rồi thịt này nó cũng không có phải là loại thịt mềm, nhưng mà mình sẽ có cái cách để làm cho nó mềm. Bây giờ mình vô phần đồ ướp thì mình sẽ xài 6 tép tỏi, rồi 2 trái ớt đỏ, với lại một củ hành tím cái loại bự. Mình sẽ dùng cái máy này để mình xay nó ra. Trong khi xả thì mình đã sắc mỏng rồi. Nếu mà bạn không xả mà bạn không sắc mỏng, bạn bỏ vô xay chung thì nó ra bã, nó ra sơ. Thành ra mình phải bào mỏng nó trước. Mình xài cỡ là nửa cốc xả đã bào rồi thì mình bỏ chung vô xay. Đây là cái đồ gia vị để ướp. Nếu mà bạn không có xài máy xay thì bạn có thể là bằm nhỏ nó hoặc là giã nó, tùy bạn làm cách nào cũng được. Bây giờ thì tới bỏ vô 1 muỗng cà phê tiêu, cái này là cái chất đặc biệt này. Chính cái này nó giúp cho thịt mình mềm Mình bỏ vô 1 muỗng canh giấm gạo. Nếu mà bạn không có giấm gạo, bạn xài giấm táo. Bí quá thì xài giấm thường, giấm ăn thường cũng được, nhưng mà cái mùi nó nồng hơn. Có giấm gạo với giấm táo thì nó cái từ cây trái thì nó đỡ hơn. 2 muỗng canh nước mắm. Đây là dầu hào. Thì trên màn hình bạn chỉ thấy mình bỏ vô 1 muỗng canh, nhưng thực sự sau đó mình bỏ thêm 1 muỗng nữa, bởi vì thấy nếu mà 1 muỗng canh nó không có đủ để bám thịt thì bạn thêm vô. Bạn có thể thêm 1-2 muỗng nữa, tùy theo cái độ thích. Ở trong này nó có cái chất ngọt. Bạn thấy công thức của mình sẽ không có xài đường, nhưng mà nếu mà người Quảng Nam của mình ít ăn thịt nướng bỏ đường nhiều thì các bạn có thích thì đường, mật ong, bột ngọt, bột nêm các bạn có thể thêm vô. Mình đã bỏ vô là 1 muỗng canh nước tương rồi, các bạn không thấy, nhưng mà bây giờ bạn ở trong đó là có 1 muỗng canh nước tương. Thì thịt bạn có thể bỏ hết 2 thứ thịt bạn vô, bạn nhồi chung lại. Còn không thì bỏ vô từng loại riêng, tùy các bạn. Để muốn cho thịt nó thấm thì mình phải dùng tay mình bóp nó cho đều, cho tất cả các gia vị nó bám vô trong mỗi miếng thịt đều nhau hết. Bây giờ thì bởi vì thịt của mình đã lấy hết mỡ rồi, bây giờ mình cho vô 2 muỗng canh dầu ăn, rồi 1 muỗng canh dầu mè, rồi các bạn chỉ có trộn thôi. Nếu mà sợ giơ tay thì mang găng tay vô nhồi đến khi nào. Bạn cũng không cần phải bỏ vô bao ni lông hay là gì làm
dơ thêm môi trường, thêm plastic. Chỉ thấy rửa tay sạch là làm à, nhồi nó thôi. Cái này mình chiếu kỹ cho các bạn thấy là mình kiểm soát từng cái miếng thịt á, cho nó đều, miếng nào nó cũng đều. Xong rồi thì các bạn bò đầy lại, bỏ vô tủ lạnh vài tiếng đồng hồ, 2, 3, 4 tiếng gì cũng được. Rồi mình sẽ đem ra cái vỉ nướng, mình sắp. Mình sẽ xài cái máy Instant Pot để mình nướng. Nếu mà các bạn có loại air fryer, tức là cái nồi chiên không dầu có loại khác á, thì các bạn, nếu cái vỉ nướng này nó không có cái khay ở phía dưới để hứng cái nước á, thì các bạn, một á, là mình lót lá chuối, hai nữa là lá chuối thì nó làm cho thịt mình nó thơm hơn, thịt bò, thịt heo chứ không phải là thịt mình. Và nếu mà không có xài lá chuối thì các bạn xài giấy nhôm để mình để lớp ở dưới. Sau đó mình sẽ rắc mè lên trên. Mè này là mè chưa rang, bạn muốn bỏ nhiều bỏ ít tùy bạn. Xong rồi mình cho một lớp dầu lên, mình đè nó xuống cho nó đều, để không nướng nó không có bị chảy khô á. Đè một lớp ở trên đó. Nếu mà bạn muốn lấy cái nước ở cái kênh chảy ra thì cái khay mà hứng nước á là phải là mình rửa sạch trước, để lát mình nước có chảy xuống thì mình lấy, mình đổ lên lại khi mà thịt chín. Bây giờ thì mình vô cái nồi chiên không dầu này, mình nướng nó 400 độ C 10 phút. Bạn có thể để cái lò nóng lên rồi mới bỏ vô, hoặc là bạn bỏ liền vô cũng được. Trong khi mình nướng đó thì mình chuẩn bị cái tre thứ hai, cái khay, cái vỉ thứ hai mình cũng sắp đều lên như vậy, sắp dày đặc vô, rồi mình đè nó xuống. Ở đây hồi nãy là vỉ thịt bò, bây giờ là vỉ thịt heo. Các bạn nướng chung cũng được, nướng riêng cũng được, không quan trọng. Những cái này là không quan trọng, bởi vì mình ăn chung mà. Nó cũng đè nó xuống. Nướng này ra mình ăn cái miếng thịt nó thơm mà nó không bị khô. Tại vì mình đổ nước để vô lại mà, đổ cái nước thịt nó rõ xuống bao nhiêu thì mình đổ vô bấy nhiêu. Dầu này là mình không có để vô công thức, nghĩa là các bạn có muốn bỏ thêm nhiều hay ít dầu này là tùy. Còn hai muỗng canh dầu thì mình có ghi trên công thức. Đó, mình nướng ở dưới, bạn thấy không, nó chảy nước ra cái khay hứng ở dưới á. Rồi khi mình nướng 10 phút á, thì khoảng 5 phút á, thì mình lật nó lại. Ở dưới cái phần nào mà nó chưa chín á, tùy các bạn. Nếu mà các bạn muốn là một bên vàng một bên không, còn không á, thì bạn lật lên nướng lại lớp kia nữa. Nhưng mà mình á, với thịt bò thì mình chỉ cần một mặt như vậy là đủ rồi, nó thơm cái phần vàng đó. Còn ở dưới thì cũng vừa chín tới đó. Cái nước á, mình lấy hồi nãy mình đổ vô. Bây giờ mình nướng thịt heo, mình cũng cho là 400 độ F 10 phút. 400 độ F tức là 204 độ C. Ở cái phần mà nước ở trong này bạn thấy nè, mình đổ vô lại đó để cho nó thấm lại cái thịt đó. Mình ăn rang kiểu này, juicy kiểu này cũng là miếng thịt vẫn còn ngọt, không có bị mất nước đi đâu hết. Mình sắp lại. Tại vì cái mục đích mình làm cái bánh cúng để mình ăn với cái thịt nướng này, thành ra mình lấy cái nước đó lại, mình cuốn vô miếng thịt mình không có bị khô. Bạn thấy không, nước nó chảy xuống đó. Nhớ là nếu muốn lấy đó thì cái nước, cái tre ở dưới á, bạn phải là rửa cho sạch nha. Đó, bạn thấy chảy ào ào nước xuống đó. Rồi bây giờ bên tay phải này là thịt heo. Bạn muốn lật nó lại là cỡ phút thứ 5, thứ 6 thì mình lật nó. Xong rồi thì mình cỡ khoảng 2 muỗng canh dầu ăn mà mình cho hành với dầu ăn vô, mình rưới lên mặt thì để cho làm đẹp, với lại nó cũng thơm cái mùi dầu hành nữa. Với lại cho miếng thịt mình không có bị dồn vô thấy khô quá đó. Đó, nhìn đây mà cuốn bánh ướt là hấp dẫn. Đơn giản vậy thôi. Mà mình nghĩ rằng
chính cái giấm đó giúp cho cái thịt của mềm từ trong cái sợi á. Nó không phải là mềm nhũn nha, bạn ăn bạn cắn nó ngọt, cái miếng thịt mà nó thơm, có mùi sả. Này là chủ yếu là mùi sả, rồi mùi tỏi, rồi hành làm ngọt thêm rồi thơm. Chỉ có vậy thôi. Mình chia sẻ cái công thức làm thịt nướng nhanh. Bạn có thể ướp thời gian ngắn cũng được, còn nếu dư thì giờ thì bỏ trong tủ lạnh không bắt buộc ra, miếng thịt vẫn là ngon. Còn mình làm bánh nước cấp tốc này để mình có cái món cúng bữa hôm nay mình chia sẻ với các bạn. Chương trình chia sẻ của hôm nay là tới đây là xong. Xin chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.